Hướng dẫn cách làm intro video bằng CAPCUT. Đầu tiên, bạn chọn một ảnh nền đen. Tiếp theo, bạn chọn văn bản và đánh logo tên của bạn. Kế tiếp, bạn chọn phông chữ cho phù hợp. Bạn xuất video này ra. Sau đó, chọn video vừa xuất và trong dự án mới. Bạn tìm đến phần mặt nạ. Chọn cho mình là phản chiếu. Bạn kéo lên trên giống như mình. Và để ý hình con thoi là keyframe. Kéo xuống dưới và đặt thêm một keyframe. Ta sẽ có một video giống như thế này. Cảm ơn mọi người đã xem. Bấm vào dự án mới. Chọn một ảnh nền đen. Tỷ lệ khung hình là YouTube. Nhập logo của bạn. Bạn nhân đôi chữ lên. Chọn phong cách. Chọn màu xám đậm nhé. Bạn chọn văn bản tiếp theo. Chọn vào hiệu ứng động. Hiệu ứng tắt laser. Chọn vào phong cách. Chọn màu bạn thích. Mình chọn màu vàng. Cảm ơn mọi người đã xem.